Tam thiếu gia ban ngày là một kẻ ngốc, buổi tối lại hóa thành một tên đàn ông mạnh mẽ, đè cứng tôi lên tường. Thấy tôi không ngừng khóc, anh ấy chỉ cười lạnh lẽo. Vợ yêu, đừng làm tôi tức giận, tôi đang suy sụp. Còn tên ngốc thì sao? Sau khi công ty phá sản, cha tôi ngã bệnh không dậy, mẹ tôi ngày ngày lui tới các nhà hàng mời rượu, chỉ mong có thể đầu tư một chút để chở mình, và tôi không thể giúp, chỉ có thể làm nhiều việc ở khắp mọi nơi để kiếm tiền. Đó là lúc tôi lo lắng về tiền bạc. Mẹ tôi đột nhiên hào hứng trở về. Con trai, mẹ đã đầu tư 10 triệu. Với 10 triệu này, đừng nói làm cho công ty chở mình, con có thể có rất nhiều tiền để phát triển các dự án khác. Tôi cũng rất phấn khích. Đây không phải là chuyện tốt sao mẹ? Vậy họ có điều kiện gì? Nhà đầu tư muốn con kết hôn với nhà họ. Đó là thiếu gia Thẩm Bắc Thành. Đúng là con trai ta, có thể leo lên nhà họ. Công ty đã được cứu sống. Tôi sửng sốt. Nhà họ Thẩm, tôi biết, nhưng thiếu gia nhà họ Thẩm Bắc Thành mọi người đồn hắn là một kẻ ngốc, trí thông minh như một đứa trẻ 6 tuổi, và quan trọng nhất chính là đàn ông. Thẩm gia thực sự định kết hôn một người đàn ông về cho tôi muốn nói với mẹ tôi. Kết quả mẹ tôi trực tiếp không hài lòng. Tống Thế An, con đã mấy tuổi rồi? Sao con lại như đống rác chưa tiến hóa vậy? Đàn ông và đàn ông thì có làm sao? Thích nhau là được rồi. Hơn nữa hồi nhỏ con cũng hay sang nhà họ chơi, từng chơi đùa với hắn rồi. Lúc đó con nói thích anh ta lắm, con nói muốn cưới anh ta làm vợ đấy. Nghe mẹ tôi kể chuyện cũ, mặt tôi đỏ lên. Cha tôi kể hắn bị tai nạn xe hơi thì tổn thương não và trở thành một kẻ ngốc. Lúc đó gia đình hắn đầu đá nội bộ. Tôi lén đưa anh ta ra ngoài vì anh ấy là bạn hàng xóm của tôi. Lúc đó tôi 7 tuổi, luôn thích tìm người cùng tuổi chơi. Bắc Thành khi còn nhỏ chẳng như một cô bé, thật sự nhìn rất đáng yêu. Người nhà nhìn chúng thì trêu chọc tôi, nói rằng tôi thích Thẩm Bắc Thành. Vậy thì cứ ở nhà người ta đi. Tôi đã từng hôn lên khuôn mặt nhỏ nhắn của Bắc Thành, nói tương lai muốn cưới cậu ấy. Không ngờ bây giờ tôi thực sự sắp kết hôn với hắn thật. Trở lại hiện tại, tôi sẵn sàng thương lượng tốt với hiện tại. Đúng lúc đó cửa nhà tôi bị gõ. Người gõ cửa là quản gia nhà họ Thẩm, phía sau còn có Bắc Thành theo sau. Khoảnh khắc nhìn thấy hắn, tôi vô thức né tránh tầm mắt. Giây tiếp theo, hắn lại trực tiếp ôm tôi vào lòng. Tôi muốn thoát ra, nhưng lại nghe được giọng nói của hắn. Vợ rất thơm rất mềm. Tôi rất vui, tôi không thể không đỏ mặt. Đẩy hắn ra phản bác, ai là vợ của cậu? Tôi không đồng ý. Nghe tôi nói vậy, Bắc Thành lại cười. Vậy em sẽ là vợ của anh. Anh trai đẹp trai thế này, tôi nguyện ý làm vợ của anh. Nhìn ánh mắt chân thành của hắn, những gì tôi muốn nói vẫn không nói ra. Chuyện này thật sự vẫn nên nghiêm túc một chút. Đột nhiên ủy khuất khóc. Anh An, anh không cần em nữa sao? Không phải anh nói muốn cưới em sao? Anh An nói không giữ lời, là kẻ nói dối. Em sẽ nghe lời, làm ơn đừng bỏ em một mình. Nhìn bộ dạng đáng thương của hắn, cuối cùng tôi cũng mềm lòng, bởi vì hôn nhân đồng tính là hợp pháp. Chúng tôi trực tiếp đến cục dân sự làm giấy chứng nhận, không có đám cưới hay gì cả. Nhưng gia đình hắn hứa sẽ tổ chức một bữa tiệc và mẹ tôi cũng không thể đợi được, đóng gói đồ đạc của tôi gửi đến nhà họ Thẩm. Đã hơn 10 giờ tối rồi. Lúc này Bắc Thành đã ngủ, tôi cũng mệt mỏi nằm bên cạnh anh ấy đi ngủ. Nhưng sau một lúc tôi đã tỉnh táo, nhìn Thẩm Bắc Thành cười lạnh trước mặt, bộ não của tôi cũng xì keo. Nhưng tôi chưa kịp phản ứng, hắn đã đè mạnh tôi xuống. Nằm dưới người hắn, tôi ngước ánh nhìn lên. Nào có nhìn ra một chút ngu ngốc, rõ ràng nguy hiểm đáng sợ. Trong đầu tôi lập tức xuất hiện ý nghĩ chạy trốn. Vì vậy, tôi đẩy hắn ra và chạy ra cửa. Nhưng cửa lại không biết lúc nào đã bị khóa. Chết rồi. Giây tiếp theo, Bắc Thành cầm một chùm chìa khóa trước mặt tôi. Vợ yêu, em đang tìm cái này phải không? Hắn ném chìa khóa ra ngoài và lao vào tôi. Tôi bị đè cứng lên cửa, cơ thể cũng không khống chế được run rẩy. Mày muốn gì? Thẩm Bắc Thành nhìn chằm chằm vào tôi, làm những việc vợ chồng thường làm. Đêm đó, đầu tiên tôi bị hắn làm ở góc tường. Nước mắt không ngừng chảy ra. Tôi suy sụp rồi. Đây là thằng ngốc sao? Khi tôi tỉnh lại, đã gần trưa rồi. Lúc này Bắc Thành vừa vặn nhìn chằm chằm tôi. Tôi chợt nhớ lại trải nghiệm tối qua, khá là tức giận và ủy khuất. Nhưng mà hắn lại bắt đầu cười khúc khích. Anh trai thật xấu xa, ngủ cũng không mặc quần áo. Hơn nữa bây giờ mặt trời đã phơi mông rồi. Anh trai mới dậy. Em đã dậy từ lâu rồi. Cái gì đây? Tôi gần như bật cười. Tôi không mặc đồ ngủ là tôi không muốn sao? Chắc là thấy sắc mặt tôi quá xấu xí. Bắc Thành cũng mừng cười, ngược lại lộ ra một bộ mặt ủy khuất. Rất nhanh hắn lại khóc lên. Anh Thành lại nói sai rồi. Anh trai cũng sẽ ghét em. Sao em lại nói vậy? Rõ ràng là ngôi nhà này chỉ có một mình anh muốn nói chuyện với em. Em còn làm anh tức giận. Nhìn anh ấy khóc, tôi cũng muốn khóc. Rốt cuộc là ai đang lừa ai? Tôi trực tiếp nhìn anh ta một trận. Đừng khóc nữa, đủ chưa? Đồng ý, người bắt nạt tôi tối qua không phải là anh. Đúng, giả vờ là con thỏ trắng nhỏ vô tội và nói một số điều không thể giải thích được. Cậu có bệnh thật không? Bắc Thành bị tôi nói một tiếng lại một tiếng, nước mắt nghẹn lại. Sau đó anh ta ngây ngốc hỏi tôi, cậu đang nói gì thế? Anh Thành nghe không hiểu. Tôi nhớ ra rồi, chú quản gia nói rồi. Đêm đầu tiên hai người kết hôn, phải động phòng làm chuyện đó. Anh đã hôn tôi đêm qua. Hi hi, thật ngại quá, nhưng là thật. Sao tôi không có chút ấn tượng nào? Nói xong, Bắc Thành liền ôm đầu lộ vẻ đau đớn bỏ ra ngoài. Không kịp nghĩ, tôi vội vàng nhẹ nhàng tôi nhớ lại những gì hắn vừa nói. Một ý tưởng táo bạo xuất hiện trong tâm trí. Có thể nào Bắc Thành hắn bị tâm thần phân liệt? Tôi cảm thấy hơi thở bên cạnh dần dần bình tĩnh lại. Có lẽ tình trạng của anh ấy phức tạp hơn tôi nghĩ nhiều. Trong trường hợp đó, tôi cũng không cần phải tranh cãi với một đứa trẻ. Lúc này mẹ tôi gọi điện thoại. Con trai ngoan, cảm ơn con. Công ty chúng ta không thể sụp đổ. Nhà họ Thẩm sáng sớm nay đã chuyển tiền qua. Mẹ cũng đã làm việc chuyên nghiệp, ngay lập tức bỏ tiền vào. Đúng rồi, con cũng đừng có suy nghĩ gì sai trái. Mẹ đã tiêu tiền rồi, cứ ngoan ngoãn ở lại Thẩm gia đi. Nói xong mẹ không cho tôi cơ hội mở miệng, cắt điện thoại. Tôi không thể không thở dài. Sau khi Bắc Thành hồi phục, tôi lại cùng anh ta đi ăn cơm, chơi đồ chơi. Cả ngày, tôi không khác gì một cô trông trẻ. Nhưng nhìn dần dần đến đêm, trong lòng tôi càng ngày càng bất an. Kẻ ngốc nhỏ này lại đổi tâm trạng vào ban đêm. Tôi không muốn trải qua chuyện này nữa. Lúc này Bắc Thành nói mình buồn ngủ, phải đi tắm chuẩn bị đi ngủ. Sau khi hắn vào, tôi bắt đầu lục lọi khắp nhà.
muốn tìm thứ gì đó có thể trói được hắn. Khi mở ngăn tủ cuối cùng, tôi sửng sốt, bên trong có một còng số 8, ngoài ra còn có một chiếc chìa khóa. Lúc này, phía sau đột nhiên truyền đến giọng nói của Bắc Thành. Anh đang làm gì vậy? Muốn nhốt tôi lại à? Tôi giật mình, vội vàng quay lại. Sau khi nhìn thấy ánh mắt ngu ngốc của hắn, cũng thở phào nhẹ nhõm. May mà vẫn chưa trở thành nhân cách thứ hai của hắn. Thế là tôi cười, nâng còng tay lên. Chơi trò chơi với anh không? Giờ tôi là cảnh sát, em là tù nhân, cho nên anh trai sẽ bắt em lại. Chờ sáng mai anh sẽ mở khóa cho em được không? Bắc Thành dường như không hiểu, vẫn còn ngốc tại chỗ. Tôi lại nói dối anh ấy, ngoan ngoãn nghe lời được không? Anh trai đã chơi với em cả ngày, những trò chơi em muốn chơi. Bây giờ anh Thành có nên chơi với anh trai không? Lần này Bắc Thành nghe hiểu, hắn gật đầu. Tất nhiên rồi, anh ơi, vì sự an toàn, tôi đã giấu chìa khóa. Sau khi làm tất cả những điều này, tôi mới yên tâm nằm xuống. Nhưng đến gần sáng, tôi vẫn bị đánh thức và chiếc còng tay lẽ ra phải ở trên cổ tay của Bắc Thành, nó lại được chuyển đến cổ tay tôi. Lúc này hắn cầm chìa khóa trong tay. Em yêu, sao lại ngu ngốc như vậy? Kỹ năng giấu đồ của em còn tệ lắm. Tôi nhắm mắt cũng tìm được. Được rồi, tôi sẽ cho em biết phải trốn ở đâu. Giây tiếp theo, hắn hôn thật sâu. Vợ yêu, em run quá, tôi sẽ giúp em. Đợi đến ngày hôm sau, khi nhìn thấy khuôn mặt của Bắc Thành, tôi thật sự muốn sụp đổ. Rõ ràng ban ngày ngoan ngoãn như vậy, sao ban đêm lại là một tên biến thái vô lý? Tháng sau đó, bất kể tôi có trốn như thế nào vào ban đêm, vẫn không thể tránh khỏi kết cục bị hắn làm. Hơn nữa thủ đoạn của hắn càng chơi càng mượt, khiến tôi mỗi ngày thức dậy đều không muốn xuống giường. Bắc Thành và tôi đã ở chung được 1 tháng rồi. Bữa tiệc nhà họ Thẩm hứa cũng sắp diễn ra gần thành phố Bắc. Tất cả nhà giàu có và nổi tiếng sẽ đến. Bữa tiệc này, mặc dù bề ngoài là muốn công bố hôn nhân của hai chúng tôi, trên thực tế lại là chọn vợ cho đại thiếu gia nhà họ Thẩm. Sau khi tất cả mọi người đều biết thiếu gia thứ ba là một kẻ ngốc, đương nhiên cũng không có ai quan tâm. Đến ngày tiệc, Thẩm Bắc Thành ăn mặc rất tinh tế, toàn thân lộ ra một khí chất mạnh mẽ và sang trọng. Nhìn thấy anh ta, tôi chạm vào ngực của anh ta. Thật là đáng tiếc, một cặp đôi da tốt như vậy, sao lại là một thằng ngốc? Do ánh nhìn của tôi quá lâu, hắn sao anh trai cứ nhìn chằm chằm vào anh Thành, thật xấu hổ. Anh trai dễ thương quá, muốn hôn thì cứ hôn như mọi khi. Tôi lặng lẽ hưởng thụ. Đột nhiên cảm giác sức lực của Bắc Thành nắm tay thật mạnh mẽ. Sao lúc này lại chuyển đổi rồi?